Hôm qua chúng ta đã nói đến, Abu và Soja lôi vợ cả vào trong nhà kho, đè đầu cô ấy xuống và đẩy gần sát đống lửa. May là ông bố chồng kịp thời cầm gậy đánh chó lao vào ngăn lại. Sáng nay, Abu và Soja chuẩn bị ra ngoài thì thấy con gái lớn đang chơi trong sân. Soja nhìn quanh thấy không có ai, liền cưỡng ép kéo con gái lớn lên xe mang đi. Vợ cả bước ra khỏi phòng, thấy ống dẫn ga nằm dưới đất, cô nhặt lên và vứt vào trong kho. Lúc này cô vẫn không biết là con gái lớn đã bị Abu đưa đi. Khi giặt đồ, cô mới phát hiện con gái lớn không có ở đó. Cô chạy đến nhà kho thì thấy Abu và Soja cũng không còn. Lúc này, vợ cả bắt đầu hoảng loạn. Cô chạy quanh tìm một vòng vẫn không thấy con gái lớn, liền báo với ông bố chồng rằng con gái lớn mất tích và Abu cùng Soja cũng không biết đi đâu. Nói xong, vợ cả ngồi xuống đất bật khóc. Cô nói chính Soja đã bắt con của mình đi. Ông bố chồng bảo cô đừng nghĩ bừa. Ông tin rằng Abu sẽ không làm hại con, dù thế nào đi nữa. Lúc này vợ cả giận đến run người. Cô đem đồ của Soja vứt hết vào trong nhà kho, nói rằng đồ của hai vợ chồng kia chỉ được phép để trong kho mà thôi. Không lâu sau đó, Abu và Soja trở về. Abu bế con gái lớn trên tay, còn mua cho bé ít đồ ăn vặt. Vợ cả ném hết đồ ăn vặt mua về vào người Abu. Ông bố chồng cũng trách Abu, hỏi anh tại sao lại lén lút mang con gái lớn đi như vậy, khiến cả nhà lo lắng. Còn vợ cả thì cho rằng họ định bắt con cô đi. Abu thì tủi thân vô cùng. Abu thấy kho chất đầy đồ, anh quay lại tìm vợ cả để nói cho ra lẽ, nhưng bị ông bố chồng ngăn lại. Abu đưa đồ ăn vặt cho con gái lớn, nhưng bị vợ cả hất xuống đất. Cô không muốn con mình ăn đồ do Soja mang về. Thấy đồ đạc chất đầy trong kho, Soja càng nhìn càng bực bội. Đúng là hai người vợ một vở kịch, trong nhà càng lúc càng náo loạn. Ông bố chồng thấy vợ cả bị đánh, ông lại cầm gậy đuổi Soja đi. Abu thấy vợ nhỏ bị bố đánh, liền lao tới giật cây gậy trong tay ông. Ba mẹ chồng thấy Abu bị thiệt, bà nhặt một cây gậy lên và tấn công vợ cả. Ông bố chồng cũng cầm gậy đánh Abu. Hai ông bà già lại bắt đầu banh con mình, ai cũng không chịu ai. Hai người vợ vừa mới yên ổn được một chút, lại lao vào đánh nhau tiếp. Ba mẹ chồng cầm gậy bảo vợ cả lùi ra, còn ông bố chồng quát Abu trở vào kho, không được bước ra ngoài. Ông bố chồng nhốt ba mẹ chồng vào phòng. Bây giờ tình thế hai bên mới thật sự công bằng. Abu dùng dép tấn công vợ cả, ông bố chồng cũng dùng dép đánh Soja. Để nhanh chóng dập yên cuộc hỗn chiến này, ông cầm luôn cây chổi đuổi Abu và Soja vào trong kho, không cho họ bước ra nữa, phải ngoan ngoãn ở yên trong kho. Vợ cả dựa vào việc có ông bố chồng chống lưng, đứng chắn ngay cửa không cho Abu và Soja vào nhà. Abu tìm một sợi dây thừng rồi lao lên tấn công vợ cả. Ông bố chồng cũng mệt hết sức, dù sao ông cũng đã lớn tuổi. Ông thấy vợ cả thật sự đánh không lại họ, liền chạy lên tách họ ra lần nữa. Ông bố chồng bảo vợ cả vào nhà, không được bước ra ngoài nữa. Soja dọn dẹp đống đồ trong kho, ông bố chồng lại đuổi Abu vào trong kho lần nữa. Ông thấy trận chiến cuối cùng cũng dừng lại, liền quay vào nhà nghỉ ngơi. Soja thấy trong sân không còn ai, liền lén bước ra ngoài, lấy từ trên xe xuống một bao gạo. Soja lại lén nối ống ga vào như cũ, có vẻ cô chuẩn bị nấu cơm. Từ khi cưới Abu, cô không chỉ phải ở trong kho, mỗi ngày còn phải đối mặt với sự khiêu khích của vợ cả. Không biết cuộc sống như vậy sẽ kéo dài bao lâu nữa. Đúng là hai người phụ nữ một vở kịch, ngày nào cũng có chuyện để xem. Hôm qua chúng ta đã nói đến, Soja lén dẫn con gái lớn đi, khiến vợ cả sợ hãi vô cùng. Đợi họ trở về thì bị ông bố chồng và vợ cả mắng cho một trận. Hôm nay, ông bố chồng có việc phải ra ngoài, vợ cả cũng rất biết điều. Cô lau giày cho ông bố chồng sạch bóng. Trước khi đi, ông còn dặn cô cố gắng hạn chế xung đột với Soja và Abu. Có chuyện gì đợi ông về rồi hãy nói. Vừa bước ra khỏi cửa thì Soja và Abu lập tức nối ga lại và còn pha trà nóng uống. Cả hai ngồi đợi vợ cả xuất hiện. Lúc này ba mẹ chồng đến kho nhắc họ bớt gây chuyện,
nhưng Abu lại nói rằng anh muốn thử giới hạn chịu đựng của vợ cả để cô phải mệt mỏi đối phó. Như vậy thì họ sẽ dễ dàng làm gì mình muốn trong nhà. Sau đó Abu lái xe vào sân, có vẻ như anh định rửa xe. Trong mắt vợ cả thì chuyện này là không thể chấp nhận được, nhưng Abu cố tình chọc tức vợ cả. Dù sao ông bố chồng không ở nhà, vợ cả cũng không dám làm gì anh. Vợ cả đang cho con bú trong nhà, nghe thấy tiếng nước chảy liền đi ra xem. Cô nói với Abu rằng họ càng lúc càng quá đáng, không cho giặt đồ thì thôi, giờ còn lấy nước rửa xe. Nói xong cô liền tấn công họ. Mặc dù ông bố chồng không ở nhà, nhưng vợ cả không hề sợ hãi. Cô căm hận vì Soja phá nát gia đình mình, nên mỗi lần đều chủ động tấn công Soja. Mà đúng thật, Soja không phải đối thủ, luôn bị vợ cả đè xuống đất đánh. Nhưng hôm nay thì khác, ông bố chồng không ở nhà, còn ba mẹ chồng lại đứng về phía Soja. Có vẻ như vợ cả sắp phải một mình đấu ba người. Rất nhanh, vợ cả đã bị đánh ngã xuống đất. Soja nhân cơ hội lập tức trả thù, ấn vợ cả xuống đất, đánh mạnh vợ cả. Nhưng khi đứng dậy được, vợ cả lại lao tới và quấn lấy Soja đánh nhau. Không có ông bố chồng giúp đỡ, vợ cả rõ ràng đang yếu thế, bị đánh đau. Vợ cả chạy ra xa, cô nép vào cạnh chiếc xe. Lúc này Soja cũng đuổi theo. Đúng lúc ông bố chồng không ở nhà, Soja muốn nhân cơ hội đánh thêm vài cái. Trong sự hỗ trợ của ba mẹ chồng, vợ cả lại bị đè xuống đất, nhưng vợ cả không hề chịu khuất phục. Thấy hai người phụ nữ đánh mãi không dừng, Abu lái xe rời đi. Không biết là anh ta không dám rửa xe nữa, hay là nhường chỗ cho họ đánh nhau, hoặc có lẽ anh ta đã đạt được mục đích rồi. Vợ cả lại một lần nữa bị đánh ngã. Cô vốn dĩ yếu thế hơn số đông, còn cô vợ bé Soja thì liên tục tấn công. Lúc này ba mẹ chồng lại đóng vai người hòa giải. Bà cố gắng ngăn họ lại, nhưng hai người phụ nữ giống như kẻ thù truyền kiếp, không thể tách nhau ra được. Để né tránh đòn đánh, vợ cả chạy ra ngoài cửa. Soja nhân cơ hội liền khóa cửa lại. Khi ba mẹ chồng định mở cửa thì bị Soja ngăn lại, bảo bà cứ để vợ cả ở bên ngoài, còn nói bà không được mở cửa cho cô ấy. Nhưng chỉ lơ là một chút, ba mẹ chồng đã mở cửa ra, không biết bà đang giúp ai nữa. Sau khi vợ cả quay lại, hai người phụ nữ lại lao vào đánh nhau. Vợ cả nhân cơ hội chạy vào kho, cô đá đổ nồi nước nóng đang đun trên bếp, rồi lớn tiếng nói không được dùng ga hay đun nước nóng. Xem ra cái giới hạn mà Abu nói đối với vợ cả hoàn toàn vô tác dụng. Hai người phụ nữ này thực sự rất chiến, vì họ luôn ghen tị nhau, nhìn nhau là thấy ngứa mắt, chỉ cần bị đánh một cái thì sẽ đánh lại hai cái. Soja nhìn tấm thảm trong kho, đã ướt hết, con gái lớn còn gom ít rác, rắc lên thảm của cô ta. Xem ra vợ cả không chiến đấu một mình. Bà mẹ chồng trách vợ cả làm ướt thảm, nói Abu không có chỗ để nghỉ. Bà mẹ chồng bị sao vậy? Lúc thì giúp, lúc lại đánh. Đúng là hai người vợ một vở kịch lớn, ngày nào cũng có chuyện mới. Ngày mai chúng ta sẽ cập nhật tiếp.